nghĩ rằng người ta là một cái gì đấy một phần thì mình rất là dễ bỏ qua cái quá trình, nghĩa là những cái quá trình xấu trong cái chặng đường rất là dễ bỏ qua. Xong lúc này anh ngồi anh nghĩ là có khi người ta cũng chỉ coi mình là một cái đối tác cảm xúc như anh bảo thôi, chứ người ta chưa thật sự là một cái gì đấy thân thiết với mình. Và chẳng biết là ngu hay là không, mà đến tận bây giờ mình mới dần nghĩ ra những điều đấy khi mà mình xoay ngược lại vấn đề. Cũng giống như cái năm nay anh làm ấy, năm nay anh làm cũng khác hoàn toàn luôn. Kiểu nó là những cái mà anh ngại động chạm tới, kiểu thế. Có thể là ngại hoặc là rất là hơi ngượng để chạm tới những cái cảm xúc đấy. Kiểu mình hơi có lẽ mình vô tình mặc định bản thân mình là một cái vai theo một hướng nó quá khô, quá cộc cằn kiểu vậy. Mà cái buồn cười là mình đã mặc định mình như thế thì mình sẽ làm vô cùng giỏi cái chuyện đó, thì những cái cảm xúc khác là gần như nó không có chỗ, nhưng mà nó chẳng bao giờ bỏ mình đi, kiểu thế. Nó vẫn cứ ở đấy kiểu. Thì trong lần này tình yêu nó chiếm 2/3. Chiếm 2/3. Tại vì anh không muốn để cái tôi của mình quá nhiều nữa. Đương nhiên là nó sẽ hay thôi, chắc chắn nó sẽ hay, nhưng mà cái tôi của mình thì mình làm luôn giỏi. Nhưng mà cái buồn cười ở đây ấy là khi anh nghe lại những cái bài mà anh thể hiện cái tôi của mình, anh chỉ có thể nghe nó được một lần và anh không muốn bật nó thêm lần hai, kiểu vậy. Không phải nó không đọc lại gì hay là không phải nó không hay, mà là vì nó khiến cảm xúc nó khiến cho con người anh bị nặng nề đi, kiểu thế. Hoặc là người bạn thân của anh rất là có một cái anh không thích lắm tưởng, đó là họ luôn chối bỏ. Không hẳn luôn chối bỏ mà họ luôn nói những cái câu là chối bỏ cái con người mới của mình. Tức là những cái gì mà họ đã nghĩ mình ở cũ ấy, nhà bạn chỉ nên rap, bạn chỉ nên thấy thôi, bạn đừng có hát, kiểu thế. Nhưng mà anh cải thiện cái giọng hát của anh từng này. Anh cải thiện qua những cái tác phẩm từ rất dở cho đến vừa vừa, cho đến kiểu dễ nghe hoặc là nó đơn giản nhất. Nhưng mà họ vẫn luôn, kể cả anh gửi cho họ những cái mà đối với anh nhé, hoặc đối với những người khác, kể cả em nghe nó cũng không đến mức tệ, nhưng đối với họ là tệ. Bởi vì con người cũ của mình không hề biết hát, không hề viết những cái bài như thế này, kiểu thế. Thì nó sẽ là một cái như cái vùng an toàn, mà anh bước ra khỏi cái vùng an toàn này. Thật ra là không phải là bước ra, mà là anh chấp nhận là anh có cái vùng đó rất ít khi bật vào, kiểu vậy. Những cái bài tình yêu rất là nhẹ nhàng, hoặc là nó có tươi sáng hơn chút, ít ra là anh có thể bật nó nghe lại thêm lần nữa, chứ không phải là những cái bài nó quá gai góc hoặc là nó chửi vào mặt người khác. Nó sẽ chắc chắn anh thích điều đấy, chẳng ai thích cái việc là mình bị chửi suốt. Thì như vậy là em nghĩ là kiểu như vậy em bây giờ em không chối bỏ cái quá khứ của em trong thời gian 1, 2, 3 năm trở lại đây. Vậy em cũng không chối bỏ một kiên fan của năm cấp 3. Em vẫn nhớ kiên fan của năm cấp 3, cấp 2 như thế nào. Một thằng cu ngây ngô, xong kiểu cái gì cũng ngố, xong cho đến bây giờ trải qua nhiều thứ, kể có tốt, có xấu, có tệ, có tuyệt. Em đều chấp nhận hết, bởi vì đây là bản thân em không chấp nhận thì ai có thể chấp nhận được. Thực ra thì những cái chuyện xấu, cái chuyện tồi, chuyện tệ ấy,
em chấp nhận bản thân em để mà kiểu em có thể nhìn nhận lại bản thân mình. Những cái gì tốt thì mình vẫn giữ, còn những cái gì mà tồi tệ mà mình từng làm trong quá khứ thì hãy coi như nó một bài học đi, và cố gắng làm sao là cho không đi lại vào cái vết xe đổ đấy. Mình chấp nhận con người hiện tại bây giờ, mình chấp nhận những cái gọi là những cái lời ra tiếng vào mà của quá khứ mình gây ra, tại vì đấy sẽ là trong một mình bài học, trong mình một bài học. Còn về chuyện tình yêu thì cái thời gian đầu khi mà chia tay bạn Linh 2005 ấy, là thời gian trong album có một bài anh viết dựa lên câu chuyện của mình. Bài đấy nghe nó khốn nạn lắm, không phải đâu. Bài đấy nghe nó buồn. Thì đợt đầu em chia tay thì em nghĩ kiểu gọi là lúc đấy em bị cái cảm xúc nó lấn át hết tất cả luôn. Tại vì lúc đấy em nghĩ như này, mọi thứ tình cảm em đều trao rất là thật lòng, em đều muốn mọi thứ thật là tốt cho bạn ấy, nhưng mà vì sao chuyện của hai đứa lại không thể tiếp tục hơn được nữa. Nhưng mà anh nghĩ đấy là lý do đấy, việc em trao nhiều chính là lý do. Thì đấy, tức là sau khi mà em tầm mấy tháng sau khi chia tay ấy, em bắt đầu nhìn nhận lại vấn đề. Em nhìn nhận thấy những cái bản thân của mình khiến cho người ta khó chịu. Em nhìn nhận thấy không phải là người ta chưa từng bày tỏ tình cảm, mà chỉ là lúc đấy mình kiểu mình không để ý hay là gì chẳng hạn. Em không nghĩ là về việc bày tỏ tình cảm quá nhiều nó là vấn đề, tại vì nó như em vừa nói, em chấp nhận bản thân em. Đấy là thực sự là bản thân em. Khi em bước vào một mối tình đấy, em sẽ bày tỏ tình cảm rất là nhiều. Em sẽ không muốn giấu giếm những cảm xúc gì cả. Vui có, buồn có, em sẽ đều muốn chia sẻ với người mà em cho là người yêu của em. Có hai cái nó làm cuộc tình đấy đi khỏi em. Thật. Một cái như anh vừa bảo là em trao đi hết, đấy là cái lý do đầu tiên. Một cái lý do thứ hai là em không giữ cái gì cho mình ấy. Có cái gì là em cho người ta thấy hết, kiểu giống như việc là anh luôn có thể nói anh cho anh với bạn kia cần thời gian thôi. Cái chuyện quay lại thì anh nghĩ nó cũng không đến bất ngờ đâu, nhưng mà anh nghĩ là bạn ấy cần thời gian để bạn ấy nghĩ khác đi. Mình cũng cần phải nghĩ khác đi, bởi vì mình thì hơi khó tiếp cận được cái lối sống của như các bạn ấy. Còn người ta thì lại cảm thấy mình hơi bị nghĩ không đúng, kiểu thế. Người ta mong muốn những cái quyết định của họ là đúng, hoặc là đơn giản là cái cách yêu của mình ấy, nó chẳng giống ai, kiểu thế. Nó có thể nói theo mức tiêu chuẩn của tình yêu bây giờ nhé, thì bạn ấy đang thiệt thòi rất nhiều, thật sự. Kiểu còn cuộc tình của em là em trao cho bạn ấy nhiều quá. Chị bỏ qua cái việc là người ta nghĩ rằng là em trao cái chuyện đấy là việc hiển nhiên mà em cần phải làm nhé. Bỏ qua cái chuyện đấy đi, bởi vì anh không phải là họ, anh không thể trả lời câu đấy được. Nhưng mà anh chỉ nhìn theo một cái phương diện của em là em trao người ta nhiều, tức là cái cảm xúc của em nó ở bên đấy, và gần như cái cảm xúc của em nó bị lệ thuộc vào người kia rồi. Nghĩa là sẽ giống như kiểu là hơi trẻ con một tí, đó là nếu thiếu người này mình sẽ không sống được, kiểu mình sẽ mất đi cái mục đích để mình sống. Nó giống như kiểu em dành hết cho người ta nhưng em không thêm cái gì mới vào mình, thì em sẽ, nghĩa là người ta khai thác em chỉ có bằng đấy, em cho người ta em khai thác hết rồi. Em giống như một cái bát mà người ta ăn hết cái bát cơm này, chẳng còn nữa. Em không có đổ mới vào, em cứ để cái bát không, cho dù cơm mà hết rồi. Nghĩa là em không tự làm mới mình. Đấy là một phần rồi em.
Còn một phần ở người kia rằng là người ta dễ chán khi họ nhìn thấy một thứ quen thuộc quá nhiều. Thật ra bình thường chúng ta sẽ rất dễ bỏ qua những thứ mà chúng ta cảm thấy mình quen thuộc. Bởi vì khi chúng ta quen thuộc rồi thì chúng ta nghĩ là nó vẫn cứ ở đấy thôi, nó sẽ không đi mất. Kiểu vậy, tình cảm của em vẫn sẽ ở đấy. Em cho người ta một cái sự tình yêu rất chắc nịch rằng là em sẽ không đi đâu cả, em chỉ có ở đây thôi. Và người ta đi hay không thì đấy là quyền của. Nhưng em chẳng biết được là người ta có ở cạnh mình như thế không. Nó chỉ là một hướng, một tình yêu không đồng giá. Em trả cho người ta 50 nhưng người ta trao em có 10.000, không đồng giá thế nào. Đấy lý do vì sao mà nó bị rẽ ra. Nói chung là anh chẳng dám đánh giá một tình yêu một ai đấy, bởi vì tình yêu của mình thì mình cũng nhiều vấn đề lắm, có khi còn tệ hơn của người ta. Cho nên mình chẳng dám đánh giá đâu. Nhưng mà mình sẽ nhìn theo một cái góc từ một hướng rằng là người ta nên, chứ không phải bắt là bạn phải cái này cái kia thì không. Kiểu nên nghĩ theo một hướng như thế và nên làm như thế. Tại vì chúng ta sẽ luôn sợ làm một điều gì đấy, bởi vì chúng ta sợ phải trả giá cho nó. Tôi đầu tư vào cái này nhưng tôi sợ mất tiền, tôi không làm, nhưng tôi vẫn cứ day dứt bởi vì tôi không đầu tư vào nó. Xong sau này tôi sẽ hối hận bởi vì tôi không đầu tư vào nó. Thì em nói rằng này, em không trao cho người mới những điều mà người ta nên có. Tức là em vẫn có cho người ta, nhưng chỉ là những cái rất cơ bản. Nó chưa phải là những cái nó đi sâu vào. Nó chỉ là cơ bản trong những cái cơ bản. Nó chưa phải là một cái gì đấy hoàn toàn ấy. Một tình yêu đúng nghĩa, anh nghĩ là như vậy. Nó chỉ đang ở cơ bản thôi. Tại vì em sợ em phải trả giá cho cái việc em mở lòng tiền. Em chẳng biết rằng là cái giá này nó sẽ đắt bao nhiêu, kiểu thế. Tại vì em cũng phải em lại phải trả một cái giá quá đắt trước đó rồi. Em không muốn phạm phải thêm lần nữa. Nhưng mà em phải nhìn nhận rằng là cái người này nó khác với người trước. Thật ra là cái người sau mà họ yêu thương em, mọi thứ nhìn rõ lắm. Thật ra con gái người ta hay bảo rằng là sẽ phải đọc tâm lý hay gì, anh thấy chẳng cần. Người ta yêu mình hay không, người ta sẽ thể hiện ra giống mình thôi. Xong là nếu người ta thể hiện ra cho em những cái mà người ta yêu em thật ấy, thì những cái đấy dễ thấy mà. Nó cần phải bù đầu để suy nghĩ đâu. Cái đấy dễ thấy lắm. Anh yêu mình như nào mình dễ thấy. Chẳng qua nhá, là em đang nghĩ ra cảm xúc của em quá, để quên mất cái cảm xúc của họ ra đằng sau. Đấy, như là trong thời gian này em cũng hầu như bây giờ em làm chú tâm vào bản thân. Em dành thời gian để em suy nghĩ cho bản thân em, và cũng như là Nghĩ bản thân là tốt mà. Thực ra bây giờ em không có ý định hay là để bước vào một mối quan hệ rồi cả. Kể cả là khi bây giờ anh em mình ngồi nhau không thấy, có thể em sẽ học được rất nhiều những cái mới lạ từ anh. Nhưng bản thân anh thì anh giải quyết chính mình rất dở. Có thể là khi anh nhìn thấy bạn bè mình tốt nghiệp, bản thân anh thấy có một chút bị thua thiệt. Anh nghĩ vậy, cảm giác là như vậy. Anh hơi một chút thiếu tự tin. Cho dù mình biết rằng là có khi họ ra trước mình họ cũng chưa kiếm được việc đâu, họ vẫn lông bông lắm. Cho dù mình biết là như thế, nhưng mà mình vẫn cảm thấy mình kém người ta ở một cái điểm nào đó. Cho dù có khi người ta nghĩ rằng mình hơn người ta lắm, nhưng mà đúng ra nó cũng chỉ là một cái bình hoa, một cái bình bên trong chẳng có nước. Em học được những thứ từ anh, nhưng mà anh giải quyết bản thân mình thật sự rất tệ. Kiểu anh giống như kiểu anh đi
Anh đi truyền cảm hứng cho người khác nhưng mà anh lại không thể tự an ủi mình rằng có những cái lần anh khá là khó chịu với những cái suy nghĩ mà cái kẻ phản diện trong đầu của anh đang nói chuyện ở đây. Anh biết là nó đang nói, anh biết đấy chỉ là những cái mà nó đang nói chuyện với mình theo một cái hướng tiêu cực thôi, mà mình không cần nhất thiết phải nghe nó, nhưng mà khó chịu, rất là bực mình khi mà mình nghe những cái điều đấy trong đầu và mình không giải quyết nó. Kể cả anh viết ra 10 trang 20 trang mình viết ra anh vẫn không giải quyết được, nó vẫn cứ ở đây. Anh cảm giác như kiểu là nó bắt anh phải chấp nhận những cái suy nghĩ đấy, nó không bắt chứ nó không tha cho anh kiểu thế. Xong anh cứ làm nhiều thứ khác nhau vào, anh có thể giỏi trong nhiều mảng lĩnh vực khác nhau nhưng mỗi thứ có tí anh chẳng chuyên cái gì cả, kiểu vậy. Nhiều lúc thấy mình nó cứ có khi mình vẫn thấp kém hơn những người mà người ta không quá giỏi trong cái gì đó. Bởi vì có nhiều lựa chọn đôi khi mệt hơn những người ta chỉ cần một lựa chọn nhưng người ta bị ép buộc, kiểu vậy. Về cái mà anh truyền cảm hứng cho người ta nhưng mà anh lại chưa thoát được cho bản thân, thì em thấy cái đấy nhiều người cũng trong tình trạng đấy thôi. Tại vì con người ta hay thường là huấn luyện viên trên sân của người khác chứ không phải là trên sân của mình. Thường là huấn luyện viên trên sân người khác chứ không phải trên sân của mình. Nhưng mà em nhận ra một điều này, và em đọc được câu đấy trên mạng và em thấy là đúng. Với trong tình trạng cảm xúc của em bây giờ ấy, thì em thấy câu đấy nó đúng. Cái gì mà nó thật lòng thì bỏ đi là không dễ. Bỏ đi là không dễ. Cái này thật, này kể cả nó về tình yêu hay công việc gì đấy, bỏ đi là không dễ. Như bây giờ em là làm về IoT, nhưng mà em lại có một niềm thích, đam mê với pha chế barista, bartender. Nhưng mà em lại cũng muốn làm lập trình, em cũng muốn tạo ra một số cái dự án nhỏ như là máy làm thức ăn cho mèo này, tự động này. Em có nhiều dự định lắm. Bây giờ mới chỉ đang làm một bước tiến nhỏ trong cái plan của em sắp tới. Đấy là công việc. Còn tình yêu thì đấy, cái gì thật lòng thì nó muốn bỏ đi rất là khó. Nhưng mà nãy thì anh bảo là cái album mới của anh ấy thì là chiếm đến 2/3 tình yêu rồi. Tức là thế chủ yếu sẽ cảm hứng là về tình yêu à? Vậy còn 1/3 cái cảm hứng nó là gì? 1/3 nó vẫn là con người anh. 1/3 kể về con người anh và tình yêu. Hai phần kia là về tình yêu, còn một phần đó là con người anh. Bởi vì anh không muốn người nghe họ phải nghĩ rằng thằng ấy mất chất. Tức là cái khả năng của tôi vẫn ở đấy, nhưng mà tôi chỉ làm khác đi một chút thôi. Thế thì trong cái album đấy ấy, anh thấy bài nào mà anh tâm đắc nhất? Kiểu như là về bản, như anh vừa nói là sẽ chia làm hai nguồn cảm hứng. Một phần là về bản thân anh, và cũng như là một phần về chuyện tình yêu đôi lứa. Thì theo anh thì cái bài nào trong album đấy sẽ là bài tâm đắc nhất của anh? Tâm đắc nhất à? Cảm thấy nó là đặc biệt nhất, hoặc là đặc biệt hơn so với các bài còn lại. Anh nghĩ có một cái bài mà nó không đúng là một bài cho nó. Không đúng là một bài? Bởi vì anh không hát hay không rap gì trên cái bài đó. Nó chỉ là một cái dạng là, bởi vì anh nhìn thị trường mà, anh nhìn thị trường xung quanh mà, anh không nhìn thị trường của những nghệ sĩ họ hát nhạc
hát những cái ballad hoặc là những cái pop như là Vũ hay là Hoàng Dũng các thứ. Anh không nhìn những người đấy, anh nhìn những người mainstream cả, những rapper mà lên mainstream ấy, thì anh nhận ra rằng họ đang đi theo một cái lối nó hơi bị chung quá, kiểu vậy. Hoặc là trong cái dàn album của họ nó sẽ, nghĩa là nó cũng hay nhưng mà nó không có cái gì đấy nó khác biệt cho lắm. Tức là mô típ nó sẽ vẫn như thế, khởi đầu và cuối như vậy. Thì lúc đầu có một cái bài mà cái bài trong cái album này nó không hẳn là một bài, nó giống như là một cái dạng anh đang nói chuyện này, anh đang nói chuyện với cái người kia, với cái người nghe. Đàn ông nghe cái bài đấy có vẻ nghe không hợp lắm đâu, nhưng mà kiểu cái bạn nữ đấy nghe cái bài đó, thì sau khi cả một cái dàn bao nhiêu bài chạy rồi, có một bài tự nhiên nó chững lại, nó có một cái khoảng lặng ở đấy, kiểu anh đang nói chuyện với họ, anh đang chia sẻ với họ những cái điều mà thật ra là trong cái bài đấy anh cũng không cắt một khúc nào, anh cũng chẳng sửa gì cả. Có thể nó sẽ có những cái tạp âm nữa cả, nó sẽ có những cái tạp âm mà anh thu vào cái bài đấy, nhưng anh chẳng sửa nó, anh để nguyên vậy. Và kiểu anh muốn trao cho người ta một cái sự chân thành nhất, mà chân thành thì nó sẽ không nhất thiết phải quá hoàn hảo, đôi khi nó hơi khập khiễng cũng được. Thì đấy là một cái bài nó có một cái khoảng lặng ở dưới. Thế thì như năm ngoái em đã nghe cái album của anh rồi đấy. Thế thì album năm nay có gì khác biệt không? Có gì khác so với năm ngoái hay không? Khác là anh đỡ lười hơn. Anh đỡ lười hơn. Đúng rồi, khác là anh đỡ lười hơn. Anh đỡ lười viết thêm nhạc và anh đỡ lười phải delay lâu hơn chút nữa. Kiểu nó có sự liền mạch hơn, nó có cái để cho người ta nghe hơn. Còn năm ngoái anh làm ấy, nó sẽ cho em biết là những cái bài như nào, rằng em sẽ có thể găm vào đầu em luôn, nhưng nó không phải là một cái sự liên kết. Nó giống như là các EP ghép vào với nhau thôi, nó không có một cái gì như là một album chính thống. Nó giống như cái tên của, tại vì nó là lần đầu anh làm và lần đầu anh giữ cho mình cái việc là thêm tí nữa đi, lâu hơn tí nữa đi. Và cái năm đấy nó ra thì anh cũng, để mà nói thì anh nhận được những cái sự góp ý theo một hàm hướng khá tích cực, nhưng nó vẫn có một chút chê trong đấy. Bởi vì thứ nhất là họ không nghe được liền mạch, họ có thể nghe được đến khoảng một phần này là người ta sẽ next, người ta không nghe những phần sau, cho dù những phần sau những phần rất hay nữa. Nhưng mà đấy là một cái để anh biết rằng là ok, tôi chứng minh cho mọi người thấy rằng tôi đang có cái gì, mức độ của tôi như nào. Nhưng hóa ra ấy, làm cái việc đấy nó không mang lại cho mình những cái điều tốt cho lắm. Nó giống như việc là những người nghệ sĩ mainstream ở mức cao ấy, họ có được danh tiếng, họ có mọi thứ ấy, là bởi vì họ chiều theo thị trường, theo số đông. Còn nếu họ làm nhạc cho underground không thì khả năng họ không được như vậy nữa, họ sẽ không leo được lên cái vị trí đấy. Đấy là một cái sự đánh đổi. Và đấy là một cái điển hình nhất định cho cái năm ngoái anh làm. Đó là tại sao mọi người nghe nó xong mà mọi người không dám, nói thẳng là không dám để nhận xét nhé. Thứ nhất là nó mang cái tiêu cực quá nhiều, nó mang cái hàm ý động chạm quá nhiều, và nó không có một cái gì đấy khiến họ muốn nghe lại.
kiểu thế. Và anh nghe cả cái album đấy anh cũng thấy là như vậy, cả cái album năm ngoái cũng thấy là như vậy. Họ không dám nghe lại bởi vì họ ghét bị động vào những cái cảm xúc như thế. Thì nó là một cái khác. Và nó là một cái để anh viết cho bố mẹ của anh. Nhưng nó cũng không thật sự là viết cho bố mẹ, mà nó đang giống như kiểu giải tỏa tâm tư ra cho bố mẹ nghe. Nhưng nó cũng không, nó không mang hàm ý tích cực cho lắm, kiểu thế. Cái trong cái lần thu lần này ấy, anh có kỷ niệm gì đáng nhớ nhất khi mà khi thu âm? Kỷ niệm đáng nhớ là anh thu 4 bài trong một tối. 4 bài trong một tối? Và nó rất nhanh. Nhanh đến mức anh không nhận ra là mình đã làm xong 4 bài. Làm xong một lúc 4 bài luôn? Dạ. Tại vì nó giống như kiểu sao nhỉ? Có lẽ anh đã dễ dàng cho những cái hơi lỗi của mình vào trong cái tác phẩm của mình mà mình không cảm thấy nó có gì đấy có vấn đề, kiểu vậy. Nó sẽ giống như là nó sẽ có một vài cái bị lắp bắp, hoặc là có những cái nó cứ lặp đi lặp lại, thì anh không còn ngại cái chuyện đấy nữa, kiểu thế. Kiểu mình đỡ khắt khe bản thân hơn. Giống vậy. Và anh lúc đó anh suy nghĩ là ok, tôi làm những bài nhạc ăn chơi, nhưng cuối cùng rất lâu rồi mình chẳng ăn chơi gì cả. Nếu mình muốn thật sự sống, nếu mình thật sự muốn viết được ra những cái bài nhạc ăn chơi hay ấy, thì mình phải sống trong cái môi trường đấy. Nhưng mình không còn sống trong môi trường đấy rất lâu nữa. Vậy thì mình lấy cái gì để mình ra viết? Nó sẽ quanh đi quẩn lại như vậy, người ta sẽ dễ chán. Và anh không còn muốn viết những cái bài nhạc như kiểu mình tán gái ok ra sao, mình có thể chinh phục một người con gái mà họ có thể say yes với mình trong một đêm, đại loại. Anh không còn làm những điều, anh không còn cảm thấy có hứng khi anh viết những như vậy nữa. Còn khi anh viết những cái sự tích cực trong tình yêu ấy, có lẽ anh chưa dám viết nó quá nhiều, cho nên anh khá là e dè nó. Kiểu nó sẽ không, nói nào nhỉ, nó sẽ hơi bị mắc cười kiểu vậy. Nhưng cái mắc cười này anh nghĩ là có thể chấp nhận được. Còn nó cũng có những cái bài nó hơi tan vỡ một chút, nhưng mà nó không quá bi lụy, nó không quá kiểu hạ thấp cái người con gái. Thế do nào kiểu nếu như mà có một dịp nào đấy thì anh có dự định tổ chức một cái tour diễn cho cái album mới được không? Anh nghĩ là có, nếu mà anh có khả năng. Nếu anh có khả năng. Thì em thì cũng biết anh là được tầm 2-3 năm nay rồi. Từ là một thằng sinh viên năm 2 đi làm bán thời gian ở cửa hàng tiện lợi, gặp ông anh vui vẻ hòa đồng dễ tính, biết lại làm nhà hay. Em cũng có nghe một số bài rồi, nhưng mà cá nhân bản thân em cũng khá là mong chờ đến một ngày nào đấy anh đứng trước trên sân khấu và kiểu chỉ sẽ là những cái bài mà anh dành tâm huyết, anh dành công sức, thời gian của anh để viết ra. Thật đấy, cái này em đang có thật lòng anh luôn. Thật ra thì môi trường Hà Nội khá là khó để cho anh làm những việc đấy. Tức là nhá, anh đang gieo mầm trong một cái vụ nổ lớn, nhưng mà anh không biết là vụ nổ đấy bao giờ nó mới được thực hiện, kiểu vậy. Anh luôn hy vọng điều đấy, cho dù anh biết là nếu hy vọng càng nhiều thì nỗi thất vọng càng lớn thôi, nhưng mà anh vẫn hy vọng cái chuyện đấy nó sẽ xảy ra. Bởi vì khi mà mình chạm được đến cái mức mà nó là thứ mà mình cần phải nhận ấy, thì đến lúc đấy người ta sẽ mò lại những cái cục của mình để người ta xem là quá trình mình sẽ làm sao. Thật ra là anh sẽ luôn bị khó khăn trong việc là bạn muốn làm một bài nhạc mà ai cũng có thể hát được,
hay bạn muốn tạo ra một bức tranh mà treo trên những cái khu bảo tàng các thứ. Tại vì nó sẽ chia ra một hai kiểu, là một là nhạc thị trường, hai là nhạc về nghệ thuật không. Mà những cái nhạc như kiểu mà những cái tranh mà trưng lên bảo tàng, em thấy mình có bao giờ hiểu nó là cái gì đâu. Như những cái bức tranh mà mình vẽ rất là đơn giản thì mình lại hiểu nó mang hàm ý gì. Như những cái ở trong cái bảo tàng đấy, mình phải thật sự hiểu nó, mình phải thật sự là đang hiểu rằng mình đang bước vào một cái không gian như nào thì mình mới hiểu được cái bức tranh đấy. Thế tức là nó lại chia ra làm hai kiểu như vậy. Anh ngày trước đấy, năm ngoái anh đã làm cái kiểu như thế. Anh tạo ra một cái bảo tàng của riêng mình, nó có 3 ngăn khác nhau, nhưng người ta đi đến ngăn đầu tiên người ta muốn đi ra khỏi cái khu đấy luôn rồi, người ta không nén, người ta không nán lại lâu nữa. Thì anh mới nghĩ rằng là ok, tôi sẽ làm một cái mà bước đầu các bạn, bước đầu của cái đường đấy tôi sẽ là phẳng nó để cho bạn dễ đi. Thì những cái khúc sau nó hơi gồ ghề một tí thì bạn cũng sẽ hơi chấp nhận nó, bởi vì trong suy nghĩ của người ta sẽ hy vọng rằng là khi họ bước qua cái gồ ghề đấy thì phần trên nó sẽ phẳng. Thì anh sẽ để cho người ta như thế, chứ anh không đặt nặng nữa, không đặt nặng cái việc mà cái tôi của mình nặng nề ra sao. Tại vì bây giờ anh không còn khó tính như đợt đấy nữa. Anh không còn sống trong mãi cái sự tiêu cực và ngày này qua tháng nọ. Thì đây là một bước tiến khác, một bước tiến trong cảm xúc. Anh chẳng biết là trong cảm xúc hay không, nhưng mà trong cái chặng đường anh làm thì anh sẽ làm như vậy. Đương nhiên là trong album này nó sẽ vẫn có những cái bài mang thiên hướng như kiểu underground người ta vẫn hay nghe, có cái sự nặng nề ở trong đấy. Nhưng mà anh để nó cái phần rất nhỏ, như là một cái món khai vị thôi. Càng về sau thì nó sẽ không còn nhiều những cái đấy nữa. Nhưng mà nếu mà mình không đặt bút vào làm thì đúng là mọi thứ nó cũng chỉ trong ý tưởng. Khi mà làm ra đôi khi nó cũng fail thật đấy, nhưng mà anh nghĩ là bước đầu tiên nó là bước quan trọng. Thế thì anh dự kiến bao giờ ra album, phát hành album? Anh nghĩ là cuối năm Này. Thì anh có đấy nó là một cái dấu chấm hết cho cái việc mà một năm đấy mình đã làm gì, kiểu vậy. Cũng giống như là năm ngoái anh ra album ấy. Thì anh có kể với em là đây giống như là một cái dấu mốc trong sự nghiệp nghệ thuật của bản thân. Chính xác. Đấy. Thì năm nay nếu mà anh dự kiến vào cuối năm thì anh thấy anh sẽ có cảm xúc gì, hào hứng hay là kiểu mong đợi gì về khi mà có những người nghe tới hoặc là những người tiếp cận tới album của anh không? Nghe hơi buồn cười nhưng anh không mong đợi gì. Anh chẳng mong đợi gì. Tại vì cái năm ngoái anh mong đợi như thế và anh đã cảm thấy mình được nhận nhiều rồi, mình được nhận quá nhiều rồi trong năm đấy rồi. Năm nay anh không mong đợi gì nhiều, anh chẳng nghĩ ngợi gì cả, anh cứ ra thôi. Bởi vì anh nghĩ là có rất nhiều những người nghệ sĩ ngoài kia họ khi họ có danh tiếng rồi họ quên mất cái việc họ phải ra sản phẩm. Họ ra một cái album xong vài năm sau họ mất tích luôn, và khán giả họ cứ phải tìm lại những cái cũ để người ta nghe, chẳng có cái gì mới. Và người ta chạy, đương nhiên là cái chuyện đấy là chuyện bình thường, bởi vì người ta chạy show, người ta sẽ không có thời gian để người ta chỉnh chu hoàn toàn vào cái âm nhạc như đợt trước khi họ không có quá nổi nữa. Nhưng mà đấy là một cái không thích, bởi vì nếu bạn dừng chân tức là bạn đang đi chậm và bạn để cho những cái người khác họ đi lên, thì cái chuyện đấy không phải là một cái sự tích cực cho lắm, kiểu vậy. Còn anh thì anh luôn muốn làm mọi thứ nó phải dày ra, chứ
Nếu mà một năm mà anh cứ ra khoảng tầm 2-3 bài đối với anh nó dễ lắm. Làm cả album nó khó hơn rất nhiều. Năm sau anh cũng chẳng biết anh sẽ làm gì, nhưng mà anh năm nay anh làm được đến thời điểm như này, anh đã nghĩ đấy là một kỳ tích rồi. Thì tôi coi, nói chung là em nghe cũng gọi là không ít nhạc của anh, nhưng mà cũng không thể nói là nhiều được. Đấy. Em nghe không ít. Anh biết cái bài này em nghe nhiều nhất rồi. Bài gì? Em nghe Chuyện Nhỏ nhiều nhất. Đúng rồi. Thực ra em thích bài đấy thật, em thích bài đấy nhất nhé. Bởi vì sao? Bởi vì nó chữa lành. Cái bài Chuyện Nhỏ mang thông điệp hay. Nó chữa lành, nó rất là nhẹ nhàng, nó không có cái gì. Lời cái lyric chữa lành này, xong thêm có beat nữa, beat melody bắt tai. Bài đấy giờ em thích, nghe, lâu lâu em vẫn mở lại nghe mà. Ai cũng thích bài đấy. Và đấy là một điều anh đi qua cái phạm trù trong suy nghĩ của anh. Anh chưa bao giờ nghĩ là nó sẽ được như vậy. Kiểu bài đấy anh viết cách đây cũng lâu lắm rồi. Anh mò lại xong anh thấy là thật ra cái beat đấy còn không phải là cái beat mà anh viết cơ. Nó là beat khác. Nhưng mà khi anh tìm ra cái beat này anh thấy có vẻ hợp lý đấy. Khi anh dồn vào xong anh thấy có vẻ được. Thậm chí nó còn hay hơn. Nhưng mà cái bài đấy là một cái bài anh viết mọi thứ nó rất đơn giản, nhưng nó dễ tiếp cận. Như cái đợt đấy anh bảo với em là bài đấy anh viết chơi cho vui. Đúng, anh viết không đặt nặng cảm xúc tâm trạng mình vào. Đúng, anh viết chỉ viết cho chơi thôi. Anh viết theo một cái tâm trạng nó rất bình thường, thậm chí là nó mang hàm ý tích cực, nhưng trong đầu anh chẳng thấy tích cực gì khi anh viết bài đấy. Thế nhưng mà nó lại tiếp cận với bọn em với kiểu thông điệp chữa lành. Bao nhiêu người lần đầu tiên nghe của anh họ sẽ nghe cái đấy đầu tiên, hoặc là họ sẽ nghe những cái khác nhưng họ cảm thấy thích cái đấy đầu tiên, bởi vì họ cảm thấy rằng một ngày của người ta rất là mệt mỏi, nhưng khi bật cái bài đấy họ cảm thấy là hóa ra là vẫn có một người nào đấy họ rất vô hình, họ đang an ủi mình kiểu vậy. Mọi thứ là chuyện nhỏ nhỉ? Mọi thứ chỉ là chuyện nhỏ. Cũng mong người anh của mình sau mà có thể tiếp cận được nhiều thính giả hơn, nghe được nhiều người biết hơn. Anh cũng mong thế. Em cũng rất là muốn thấy cái lúc đấy. Trong bài này có cái gì nó khác à? Khác chắc là anh viết tình yêu theo một hướng tươi sáng hơn. Thế thì cũng là một cái nâng cấp và gì nhỉ? Em đang chưa nghĩ là từ gì hay hơn. Anh dám hát, đấy là một cái điểm tích cực. Anh dám lôi cái giọng mình ra để hát. Cho dù anh hát không dở nhá, nhưng mà anh chưa bao giờ tự tin vào cái voice hát của anh khi anh thu hết. Bởi vì anh cảm giác như là nghe nó chua lòe, hoặc là nó rất là phô ấy, kiểu thế. Còn rap thì mình không vấn đề, mình rèn nó bao nhiêu năm trời đương nhiên nó phải khác, nhưng mà cái hát là một cái rất khác biệt trong cái lần này là một sự rất khác, kiểu nó em sẽ có một cái bài là, nhưng có một cái bài anh viết dựa theo câu chuyện của em, thì nó có một câu ngay đầu tiên luôn là chữ nếu như ngày đó anh không sai. Nếu như ngày đó anh không sai. Đấy. Có lẽ giờ này thì em vẫn còn ở đây. Anh biết tất cả là tại anh. Kiểu thế. Cho nên em cũng khá là hóng rồi đấy. Khá là hóng về cái album này rồi. Hoặc là có một bài nữa nó khá là nghe hơi thú vị một tí. Hơi thú vị. Nó có anh có thêm 2 cái meme vào. Meme? Anh có thêm 2 cái meme vào trong cái bài đấy. Anh có cho hay lại giống như David Ngọc cho Green Rock vào đấy? À không, anh tự tạo ra meme của mình. Lại tự tạo ra meme? Nhưng mà nghe kỹ thì sẽ thấy, còn có khi nghe lướt qua thì không để ý đâu.
Còn như lại em tưởng lại giống David nộp lại cho UIA vào thì lại có một điểm nhấn mới từ anh Dũng nhà mình. Nghe nó cũng khá là ngớ ngẩn đấy. Tại vì bài đấy nó là một cái tempo giống như kiểu dạng nhạc Latin, nhưng mà anh lại rap trên cái nền nhạc đấy. Nó giống như kiểu một cái sự nghịch lý mà anh chẳng bao giờ làm. Vâng. Em cũng thấy những nét mặt vô tri, nụ cười ngờ ngạch của anh mà nên là có lẽ thì em cũng không ngạc nhiên cho lắm. Nhưng mà khi anh cho bạn gái cũ của anh nghe một số bài, họ cảm thấy rằng anh đang viết cho người cũ, nhưng thực ra chẳng phải. Chẳng qua là anh đã quá quen tay trong việc anh viết những bài nhạc tình buồn. Anh đã quen dần cái nét mực đấy rồi, cho nên anh không còn cảm xúc quá nhiều khi anh viết nó. Cho dù nó vẫn sâu đậm nhá, người nghe vẫn cảm thấy nó hay nhá, nhưng mà khi anh viết nó ra anh không đau, kiểu vậy. Hoặc là một bài nữa, một bài xem nào. Có một bài anh hơi hoa lệ một tí. Thật ra là trong cách viết của anh nó vẫn luôn chứa những cái, hoặc là em nghe thi thoảng em có nghe một số những bài của anh ấy, em sẽ thấy là anh sẽ viết hơi mang thiên hướng kiểu ngữ văn, hơi có sự thơ ở trong đấy, hoặc là hơi có những cái mà nó theo thiên hướng là một nhà thơ hoặc một nhà văn, kiểu vậy. Nó sẽ kiểu em phải hiểu nó, em phải hiểu cái câu đấy, hoặc là anh không đánh trực diện mà anh đi vòng, kiểu vậy thì anh sẽ làm như thế. Và đây cũng là lần đầu tiên ông Dũng viết một bài nhạc tiếng Anh. Có nhạc tiếng Anh? Có, full tiếng Anh luôn. Full tiếng Anh luôn? Ừ. Thôi ít nhất mình rap tiếng Anh, người ta chỉ cần nghe melody thôi, chứ người ta không cần nghe người mình đã viết cái gì. Không cần có nhiều gì nghĩa đâu. Không cần dịch ra đâu. Thật ra dịch ra thì nó cũng hay thôi, nhưng mà người ta sẽ không hiểu được mình đang hát cái gì hoặc mình đang làm gì. Tại vì như em thấy tiếng Anh nhiều cái nó không bày tỏ cảm xúc như tiếng Việt được. Tiếng Việt có nhiều từ để bày tỏ cảm xúc, từng cái cung bậc cảm xúc đấy. Như ở vui, nhưng vì nó không phải tiếng mẹ đẻ của mình, đúng không? Tại vì vui thì sẽ có nhiều mức độ, buồn cũng sẽ có nhiều mức độ, và từ tiếng Việt có thể kiểu bày tỏ, kiểu chỉ đích danh cái mức độ mình đang vui như nào, là buồn như nào. Còn tiếng Anh thì nó chỉ là cái tiếng mà mình để làm người ta tế thôi. Thật ra anh khá khó khăn trong việc anh viết tiếng Anh, rất là khó khăn, và anh phải cảm ơn AI rất nhiều, bởi vì đã hỗ trợ cái việc đấy. Thế thì lần này AI là người bạn đồng hành của anh à? Yes, đúng rồi. Tại vì anh chẳng fit được với ai ngoài chính con người mình. Nó giống như việc là anh chỉ có thể nói chuyện với cái con người khác của mình, kiểu thế, một cái nhân cách khác. Nó chẳng phải là một cái gì. Tại vì anh cảm giác nhé, anh đã từng thử fit với một vài người khác nhau rồi, nhưng cái âm nhạc của họ không như những gì anh muốn, hoặc là cái mà họ cảm thấy hay thì anh lại thấy nó dở, nhưng mình lại không thể nói cho người ta biết là người ta dở được. Vậy nên là thôi, mình nên tự làm một mình, kiểu vậy. Viết chung khó phết đấy, không phải vừa đâu. Không phải ai cũng có thể viết được chung với mình. Bởi vì anh quan trọng cái trải nghiệm người nghe hơn. Tức là em nghe bên ngoài với em nghe tai nghe nó sẽ khác nhau hoàn toàn. Anh quan tâm cái chuyện đấy nhiều hơn là người ta sẽ bật nhạc của mình trên một cái loa ngoài. Trực tiếp nó sẽ tốt hơn. Ok, chắc là nay đến thôi nhỉ. Ok, thank you em. Cảm ơn vì ngày ấy đã hỏi xin em 2 cái túi bóng nhá. Ok, được. Thì bây giờ mới có chốt để cho hai anh em nói chuyện này. Được, ngon. 2 con người xa lạ
một người viết nhạc, một người làm công việc part time, quanh nhau qua túi bóng, cũng vô tri chứ, cũng hay. Được. Bằng một cách nào đấy hai người xa lạ lại quen được với nhau, xong biết nhau trong 2-3 năm nay rồi, nói chuyện chia sẻ được, xong thêm được mindset giống nhau. Giống nhau trong tình yêu thì anh thấy hơi sợ. Thì Mày mà giống anh trong tình yêu là khả năng không đứa nào yêu được mày. thì em cũng đâu phải là anh Dũng thứ hai đâu mà giống hết tất cả được, đúng không? Không nên giống đâu em ạ, đảm bảo đấy. Giống là chết, không đứa con gái nào thích yêu cái đứa giống anh cả. Thế rồi đấy.